Hội nghị thượng đỉnh G7 vừa khai mạc tại thành phố Hiroshima của Nhật. Cuộc chiến Ukraine và quan hệ với Trung Quốc được cho là phủ bóng đen lên các chương trình nghị sự. Vẫn về đối đầu Nga, phương Tây, Vương quốc Anh dự kiến tiến hành thêm nhiều biện pháp trừng phạt kinh tế với hy vọng làm suy yếu bộ máy chiến tranh của Moscow. Để đối phó tốt hơn với Nga, NATO yêu cầu các thành viên tăng tốc chi tiêu 2% GDP cho quốc phòng. Cập nhật những diễn biến trực tiếp của cuộc chiến. Ukraine tuyên bố tiến thêm 500 mét ở Bakhmut, Moscow và Wagner lại tranh cãi. Đức từ chối tham gia Liên minh quốc tế để cung cấp F-16 cho Ukraine. Các thông tin đáng chú ý khác trên toàn cầu. Nga và Iran xây dựng tuyến giao thông huyết mạch cạnh tranh với kênh đào Suez. Bộ Ngoại giao Mỹ muốn tăng tốc quy trình xuất khẩu vũ khí. Quan chức thương mại Mỹ-Trung sắp gặp nhau vào tuần tới. Cháy rừng ở Canada ảnh hưởng đến dòng khí đốt tự nhiên sang Mỹ. Hơn một nửa hồ nước trên toàn cầu đang cạn khô. WHO khuyến khích tiêm chủng vaccine COVID-19 chống lại biến chủng XBB. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Sau đây là những tin nóng mà chúng tôi vừa cập nhật được. Các lãnh đạo G7 bắt đầu hội nghị thượng đỉnh vào ngày 19 tháng 5 tại thành phố Hiroshima với nội dung trọng điểm là cuộc chiến ở Ukraine, cũng như hậu quả cuộc chiến này mang lại cho thế giới. Dự kiến hội nghị sẽ tập trung chủ yếu vào việc làm sao chấm dứt chiến tranh ở Ukraine và ngăn chặn xung đột leo thang với Trung Quốc. Bên cạnh đó, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida sẽ cùng với các lãnh đạo đến một đài tưởng niệm hòa bình ở thành phố Hiroshima, nơi bị bom nguyên tử san bằng trong Thế chiến thứ hai. Các quốc gia G7 gồm Hoa Kỳ, Nhật Bản, Đức, Anh, Pháp, Canada và Ý cho biết sẵn sàng sử dụng hội nghị thượng đỉnh để công bố các biện pháp trừng phạt mạnh mẽ hơn đối với Nga, cũng như quyết tâm tìm giải pháp khi cuộc xung đột đã kéo dài hơn một năm mà không có dấu hiệu chấm dứt. Moscow từng tuyên bố sẵn sàng sử dụng vũ khí hạt nhân để bảo vệ sự toàn vẹn lãnh thổ. Thủ tướng Kishida cũng là đại diện cho thành phố Hiroshima tại Hạ viện, nói ông chọn thành phố này để tổ chức hội nghị thượng đỉnh, hy vọng tập trung sự chú ý vào việc kiểm soát vũ khí. Một quan chức cấp cao của chính quyền Mỹ nói, các bạn sẽ nghe một tuyên bố mạnh mẽ về sự đoàn kết trong phản ứng của chúng tôi đối với cuộc chiến của Nga. Bạn sẽ thấy các bước đi mới được thực hiện để cô lập Nga về kinh tế và làm suy yếu khả năng tiến hành chiến tranh của nước này. Dự kiến mỗi thành viên G7 sẽ công bố các biện pháp trừng phạt mới. Hoa Kỳ chuẩn bị bổ sung thêm 70 thực thể vào danh sách đen thương mại, cũng như mở rộng trừng phạt lên 300 thực thể khác. Mục tiêu là thu hẹp các lỗ hổng trốn thuế ở nhiều quốc gia châu Âu, châu Á và Trung Đông, nhắm vào hàng hóa được vận chuyển sang Nga. Ngoài cuộc chiến Ukraine, liên quan tới Trung Quốc cũng là vấn đề nổi bật khác. Các nước G7 đã tranh luận về cách xử lý những gì họ xem là mối đe dọa từ đất nước tỷ dân liên quan đến chuỗi cung ứng toàn cầu, chèn ép thương mại, cạnh tranh không minh bạch hoặc vi phạm sở hữu trí tuệ. Theo các chuyên gia, tạo ra một chính sách thống nhất với cả Nga và Trung Quốc là ưu tiên hàng đầu của Tổng thống Mỹ Joe Biden, ngay cả khi ông rút ngắn chuyến công du châu Á để giải quyết vấn đề nợ công trong nước. Vấn đề này có nguy cơ gây thêm khủng hoảng kinh tế tại Mỹ lẫn trên toàn cầu. Các lãnh đạo tài chính G7 đã cảnh báo vào cuối tuần trước về nguy cơ bất ổn kinh tế ngày càng gia tăng, nhất là liên quan đến sự sụp đổ các ngân hàng và bế tắc nợ của Hoa Kỳ. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky dự kiến sẽ phát biểu trực tuyến trước các nhà lãnh đạo G7. Khách mời tại hội nghị thượng đỉnh lần này bao gồm một số quốc gia láng giềng của Nhật quanh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương như Úc, Chủ tịch Liên minh châu Phi là Comoros, Chủ tịch Diễn đàn Quần đảo Thái Bình Dương là quần đảo Cook, Ấn Độ, Chủ tịch Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á là Indonesia, Hàn Quốc và Việt Nam. Theo các chuyên gia, G7 đang tìm cách xích lại gần hơn với các thành viên thuộc nhóm đang phát triển để chống lại vai trò của Trung Quốc trên trường quốc tế. Tuy vậy, vẫn phải xem chính sách của từng nước thế nào với Trung Quốc. Nhiều quốc gia đang tìm cách đa dạng hóa sản phẩm và nguồn cung khi giảm sự phụ thuộc vào Trung Quốc. Hoa Kỳ, Nhật Bản và Hà Lan cũng từ chối xuất sang Trung Quốc các công nghệ chip nhạy cảm có thể được sử dụng cho mục đích quân sự.
Bên lề hội nghị, Thủ tướng Kishida đã gặp các giám đốc điều hành của những tập đoàn sản xuất chip lớn như Micron Technology, Intel Corp và Taiwan Semiconductor Manufacturing. Văn phòng Chính phủ Anh vừa cho biết Thủ tướng Rishi Sunak tại hội nghị G7 có kế hoạch công bố lệnh cấm kim cương của Nga và cấm nhập khẩu kim loại từ Nga như đồng, nhôm và nickel nhằm ủng hộ Ukraine và làm suy yếu bộ máy chiến tranh của Nga. Anh cũng muốn bổ sung 86 thực thể vào danh sách đen thương mại, gồm các cá nhân và công ty có liên quan đến ngành công nghiệp quốc phòng Nga hoặc liên hệ với chính phủ Nga. Các thực thể như một số công ty về năng lượng, chế tác kim loại và giao thông vận tải. Chính phủ Anh cho biết nhiều công ty trong và bên ngoài nước Nga đã tích cực lách luật, giúp vận chuyển hàng hóa bị cấm vào Nga. London sẽ làm việc chặt chẽ với các đối tác để giải quyết mọi hình thức né tránh. Vào hôm 15 tháng 5, Vương quốc Anh cam kết với Tổng thống Volodymyr Zelensky về việc viện trợ hàng trăm máy bay không người lái tấn công cùng với tên lửa tầm xa khi lãnh đạo Ukraine đến thăm London trong chuyến công du châu Âu nhằm tìm kiếm thêm vũ khí. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg vào hôm 18 tháng 5 cho biết ông hy vọng các thành viên sẽ đồng ý về một cam kết mới dành 2% tổng sản phẩm quốc nội GDP cho quốc phòng tại hội nghị thượng đỉnh của khối ở Vilnius, Litva vào tháng 7 tới. Phát biểu trong cuộc họp báo chung với Thủ tướng Bồ Đào Nha Antonio Costa ở Lisbon, ông Stoltenberg nói các nước NATO cần cam kết nhiều hơn. Ông hoan nghênh việc Bồ Đào Nha tăng chi tiêu quốc phòng gần đây, nhưng tất cả các đồng minh đều phải như vậy. Trong báo cáo thường niên của Tổng thư ký NATO công bố vào tháng 3, Bồ Đào Nha đã chi 1,38% GDP cho quốc phòng vào năm 2022, tăng so với năm trước, nhưng vẫn thấp hơn mục tiêu 2%. Trong năm nay, chính phủ Bồ Đào Nha có kế hoạch tăng chi tiêu lên 1,66% và đạt 2% vào thập kỷ này. Bộ trưởng Quốc phòng Helen Karias cho biết như vậy vào tháng 2. Trong khi đó, Thủ tướng Costa nói rằng, với tư cách là quốc gia sáng lập NATO, Bồ Đào Nha vẫn trung thành với các giá trị mà họ đang theo đuổi. Người đứng đầu NATO đã nhiều lần kêu gọi các quốc gia thành viên cần tăng tốc độ chi tiêu quốc phòng khi thế giới trở nên nguy hiểm hơn sau cuộc tấn công vào Ukraine của Nga năm ngoái. 7 trong số 30 quốc gia của Liên minh đã đạt được mục tiêu 2% GDP vào năm 2022, ít hơn một quốc gia so với năm 2021. Ông Stoltenberg thông báo tại hội nghị thượng đỉnh Vilnius vào ngày 11 đến ngày 12 tháng 7, Liên minh sẽ gửi tín hiệu ủng hộ mạnh mẽ tới Ukraine. Ông nói, tôi hy vọng các đồng minh của chúng ta sẽ đồng ý với một chương trình hỗ trợ kéo dài nhiều năm, giúp Ukraine chuyển đổi mô hình quân sự từ thời Liên Xô sang các học thuyết, thiết bị và đào tạo của NATO để đạt được khả năng tương tác với các đồng minh trong NATO. Ukraine khẳng định có bước tiến ở vùng ngoại ô thành phố Bakhmut trong ngày 17 tháng 5. Cùng lúc đó, Kiev nói Nga đã gửi thêm nhiều đơn vị chiến đấu, bao gồm lính dù với ý định giành chiến thắng. Phát ngôn viên của cánh quân miền đông Ukraine, ông Serhiy Cherevadze nói trên đài truyền hình rằng quân ta đã thực hiện chiến dịch phòng thủ và phản kích thành công. Trong ngày 17 tháng 5, các đơn vị Ukraine tiến thêm 500 mét ở một số khu vực của Bakhmut. Ông nói thêm, không có dấu hiệu các lực lượng Nga thiếu hụt đạn dược, trái với nhiều lời ca thán của ông chủ Yevgeny Prigozhin của công ty quân sự tư nhân Wagner, nhóm chiến đấu nòng cốt cho phía Nga ở Bakhmut. Phát ngôn viên quân đội Ukraine nói thêm, đối phương đang tìm đủ mọi cách chiếm lĩnh thành phố, ồ ạt bắn phá bằng các loại pháo. Họ cũng đưa thêm đơn vị mới tới Bakhmut, chủ yếu là lính dù, nhằm tìm kiếm một chiến thắng ngay lập tức. Phía Moscow không trực tiếp bình luận về những thông tin của ông Cherevadze. Tuy nhiên, hãng tin nhà nước RIA dẫn thông báo của Bộ Quốc phòng Nga cho biết, lính dù đang được bổ sung tới Bakhmut và tiếp tục chiến đấu để kiểm soát phía tây thành phố. Hãng tin TASS ngày 17 tháng 5 cho hay, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov khẳng định lính dù Nga giành được lợi thế trong trận chiến Bakhmut. Theo tướng Nga, các đơn vị lực lượng dù đã chiếm được một tuyến phòng thủ thuận lợi. Trong khi đó, ông chủ Wagner tiếp tục chỉ trích lính Nga và xác nhận Ukraine hiện giờ đã nắm giữ lợi thế ở một vài nơi bên trong Bakhmut. Theo ông Prigozhin, mặc cho sự thật là Ukraine chỉ kiểm soát diện tích nhỏ lãnh thổ Bakhmut, nhưng Nga vẫn chưa thể siết chặt vòng vây. Lính dù Nga đã để cho địch chiếm được ưu thế. Chuyên gia quân sự ở Kiev, ông Oleksandr Musienko, nói trên đài phát thanh NV rằng quân Nga đã suy yếu ở các bên sườn Bakhmut và chúng ta có thể cắt đứt phòng ngự ở các vị trí đó. Các tuyên bố về tình hình giao tranh hiện chưa thể được kiểm chứng. Bakhmut, thành phố một thời nổi tiếng với các mỏ muối và hầm rượu, với dân số khoảng 80.000 người trước xung đột, đã chứng kiến giao tranh thảm khốc nhất trong một thế hệ.
Theo New York Times, sau gần một năm chiến đấu, lực lượng Nga hiện kiểm soát khoảng 90% thành phố. Nhưng sau nhiều tháng phòng thủ, Ukraine hồi tuần trước đã thực hiện chuỗi phản kích phối hợp và trong vài ngày đã giành lại một số khu vực ngoại ô. Các bước tiến gần đây của Kiev khiêm tốn về diện tích nhưng có ý nghĩa tạo nên một cơn gió đổi chiều. Các chỉ huy Ukraine hy vọng điều này có thể tạo đà để tiến hành cuộc phản công rộng lớn hơn khắp các phòng tuyến trải dài khoảng 1.000 km. Tuy nhiên, mặc cho làn sóng vũ khí phương Tây ồ ạt chảy vào Ukraine, các tướng lĩnh Kiev dự đoán cuộc chiến mùa xuân không hề dễ dàng. Tờ New York Times trích lời chỉ huy Andriy Bilatsky của Lữ đoàn tấn công số 3 Ukraine, người dẫn dắt cuộc phản kích ở Bakhmut hồi tuần trước cho biết, các đơn vị xe tăng Nga và lực lượng dự bị đã được huy động sẵn sàng. Vừa qua, Đức cho biết nước này không thể đóng vai trò tích cực trong nỗ lực cung cấp tiêm kích F-16 cho Kiev. Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius cho biết Berlin không có thiết bị quân sự hoặc năng lực huấn luyện để tham gia sáng kiến cùng với Anh và Hà Lan về cung cấp máy bay chiến đấu F-16 cho Ukraine. Sau cuộc họp với người đồng cấp Anh Ben Wallace, ông Pistorius nói với báo chí, "Chúng tôi không thể đóng vai trò tích cực trong một liên minh như vậy của Anh và Hà Lan bởi vì chúng tôi không có năng lực huấn luyện hoặc có sẵn máy bay phù hợp." Trước đó, Chủ tịch Ủy ban Quốc phòng của Quốc hội Đức, bà Marie-Agnes Strass-Zimmermann tuyên bố Berlin sẽ không cung cấp máy bay chiến đấu cho Ukraine. Tuy nhiên, nhà lập pháp này lưu ý, Đức đã bật đèn xanh cho các nước NATO khác viện trợ tiêm kích cũ do Liên Xô thiết kế cho Kiev. Nữ nghị sĩ ngày 16 tháng 5 nhắc lại, tôi và hầu hết đồng nghiệp vẫn giữ quan điểm rằng sẽ không có những máy bay như Tornado hay Eurofighter xuất hiện trong không phận Ukraine. Một trong những lý do Đức từ chối viện trợ là vì quá trình đào tạo phi công Ukraine sẽ rất phức tạp. Ukraine liên tục nhắc lại lời kêu gọi được hỗ trợ tiêm kích. Tổng thống Zelensky cho biết đã nhận được những cam kết quan trọng và mạnh mẽ từ các lãnh đạo NATO trong chuyến công du châu Âu vừa qua. Cả Anh và Pháp đều thông báo sẽ sớm bắt đầu huấn luyện phi công Ukraine và dự kiến làm việc với nhiều nước khác về vấn đề tiêm kích F-16. Ngày 16 tháng 5, Anh và Hà Lan thông báo thành lập một liên minh quốc tế để thúc đẩy nỗ lực nói trên. Phát ngôn viên không quân Ukraine Yuri Ignat mô tả F-16 là tiêm kích được lựa chọn của Kiev. Chúng có thể tiêu diệt các tên lửa hành trình và UAV, cũng như yểm trợ bộ binh Ukraine trong cuộc phản công mùa hè. Điện Kremlin cảnh báo hành động cung cấp vũ khí của phương Tây cho Ukraine chỉ dẫn đến đổ máu không cần thiết, thay vì làm thay đổi khả năng Nga hoàn thành các mục tiêu trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Iran Ebrahim Raisi ngày 17 tháng 5 đã tham dự trực tuyến buổi lễ ký kết thỏa thuận tài trợ và xây dựng một tuyến đường sắt xuyên Iran, nằm trong dự án có tên Hành lang giao thông Bắc Nam quốc tế. Tuyến đường sắt nối hai thành phố Ras và Astara của Iran được xem là một mắt xích quan trọng nhằm kết nối nước này với Ấn Độ, Nga, Azerbaijan và các quốc gia khác. Moscow cùng với các đối tác kỳ vọng tuyến đường giao thông xuyên suốt này có thể cạnh tranh với kênh đào Suez, đóng vai trò một tuyến thương mại toàn cầu then chốt. Tổng thống Putin ngày 17 tháng 5 phát biểu, trục giao thông huyết mạch Bắc Nam độc đáo mà tuyến đường sắt Ras-Astara là một phần trong đó sẽ giúp đa dạng hóa đáng kể các luồng giao thông toàn cầu. Ông Putin cũng khẳng định, tuyến đường sắt dài 162 km chạy dọc theo bờ biển Caspi sẽ giúp kết nối các cảng của Nga trên biển Baltic với các cảng của Iran ở Ấn Độ Dương và vùng vịnh. Tổng thống Iran Raisi thì nói, không nghi ngờ gì nữa, thỏa thuận này là một bước quan trọng và chiến lược trong hướng hợp tác giữa Tehran và Moscow. Theo Reuters, Nga và Iran đã cố gắng thúc đẩy tăng cường quan hệ chính trị và kinh tế, trong khi cả hai gánh chịu hàng loạt lệnh trừng phạt của phương Tây mà họ cho là phi lý. Bộ Ngoại giao Mỹ hôm 18 tháng 5 cho biết họ muốn cập nhật các quy trình nội bộ đối với việc xuất khẩu vũ khí, làm sao giảm bớt các thủ tục rườm rà để tăng tốc độ phê duyệt trong thời đại cạnh tranh chiến lược ngày càng cao. Động thái này diễn ra trong bối cảnh cuộc chiến ở Ukraine cho thấy quá trình đưa vũ khí vào tay các đồng minh của Mỹ diễn ra quá chậm. Trong thông báo của Bộ Ngoại giao có đoạn, đã đến lúc đánh giá lại và điều chỉnh hợp tác quốc phòng để đáp ứng những thách thức mới đang xuất hiện. Bộ Ngoại giao Mỹ đồng thời cho biết thêm, sự cạnh tranh với Trung Quốc và cuộc chiến ở Ukraine là những yếu tố dẫn đến việc buộc phải cải cách. Theo kế hoạch, các quyết sách về mua bán và vận chuyển vũ khí tới những nước đồng minh sẽ được thực hiện nhanh hơn hiện nay.
Ngành công nghiệp quốc phòng Mỹ từ lâu đã phàn nàn về vấn đề ra quyết định quá lâu của các cơ quan chính phủ. Những cải cách trong đợt này cũng bao gồm cho phép các tùy viên quân sự tại đại sứ quán đóng vai trò tuyến đầu trong quy trình bán vũ khí tới nước sở tại. Theo thông báo, doanh số bán vũ khí ra nước ngoài của Hoa Kỳ đã tăng 49,1% lên 51,9 tỷ đô la vào năm 2022, từ mức 34,8 tỷ đô la Mỹ của năm trước đó. Bộ trưởng Thương mại Trung Quốc sẽ đến thăm Mỹ vào tuần tới để gặp các quan chức thương mại hàng đầu nước chủ nhà. Phát ngôn viên Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington cho biết như vậy vào hôm 18 tháng 5, khi Hoa Kỳ tìm cách thương lượng với gã khổng lồ châu Á để cứu vãn các mối quan hệ thương mại đang bị tổn thương nghiêm trọng. Đại sứ quán Trung Quốc nói thêm với các nhà báo rằng Bắc Kinh sẵn sàng liên lạc ở mọi cấp độ với Hoa Kỳ, nhưng trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau. Cả hai vẫn đang thảo luận chi tiết về kế hoạch. Một nguồn tin quen thuộc cho biết Bộ trưởng Thương mại Trung Quốc Vương Văn Thao dự kiến sẽ gặp người đồng cấp Hoa Kỳ Gina Raimondo tại Washington vào tuần tới, trước khi tới Detroit để tham dự cuộc họp của các Bộ trưởng Thương mại Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC. Sau đó, ông Vương sẽ gặp đại diện thương mại Hoa Kỳ Catherine Tai bên lề cuộc họp đó, dự kiến vào ngày 25 đến 26 tháng 5. Washington bày tỏ mong muốn có các cuộc gặp cấp cao với Trung Quốc trong nỗ lực giữ mối quan hệ ngày càng căng thẳng này không dẫn đến xung đột. Cố vấn an ninh quốc gia của Tổng thống Joe Biden, ông Jake Sullivan, đã gặp nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc Vương Nghị vào tuần trước tại Vienna. Cả hai đều nhận ra sự cần thiết phải vượt qua sự cố khinh khí cầu gián điệp, vốn đã làm sức mẻ thêm quan hệ giữa hai siêu cường. Tổng thống Biden có tìm cách điện đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, nhưng chưa bên nào đưa ra thông tin cập nhật về một cuộc gọi như vậy hoặc khả năng nối lại chuyến thăm Bắc Kinh của Ngoại trưởng Antony Blinken. Ngoại trưởng Blinken đã hoãn chuyến đi vào tháng 2 sau khi Mỹ bắn hạ một khinh khí cầu gián điệp của Trung Quốc đang bay qua các địa điểm quân sự nhạy cảm. Một quan chức Trung Quốc nói với các phóng viên trước thềm chuyến đi của Bộ trưởng Thương mại rằng phía Mỹ phải có nhận thức đúng đắn về Trung Quốc. Chúng tôi hy vọng phía Mỹ sẽ quay trở lại với chính sách hợp lý và thực dụng đối với Trung Quốc để hai nước cùng nhau phát triển tốt hơn và cùng thịnh vượng. Trung Quốc và Hoa Kỳ nên thực hiện những gì đã được thống nhất giữa Chủ tịch Tập và Tổng thống Biden tại cuộc họp cuối cùng của họ vào tháng 11 năm 2022 nhằm xử lý đúng đắn các vấn đề nhạy cảm như Đài Loan. Hoa Kỳ và Đài Loan hôm 18 tháng 5 đã đồng ý về một hiệp ước thương mại. Động thái có thể khiến Trung Quốc tức giận. Trung Quốc coi sự tham gia chính thức của hòn đảo này vào những hiệp định song phương và đa phương là vi phạm chủ quyền. Một số nhà lập pháp đã phê bình chính quyền Tổng thống Joe Biden khi muốn tiếp cận mềm dẻo với Trung Quốc. Họ lập luận rằng nhiều chục năm qua, các hành vi thương mại và kinh tế bất bình đẳng của Trung Quốc gần như không thay đổi bất chấp mọi nỗ lực. Do đó, các chính sách cần phải cứng rắn hơn. Các quan chức của tỉnh Alberta hôm 18 tháng 5 cảnh báo nhiều đám cháy rừng có thể lan rộng trong vài ngày tới, ngay cả khi lực lượng cứu hỏa đạt được nhiều tiến bộ trong việc giải quyết tình hình. Các đám cháy những ngày qua đã làm chậm dòng khí đốt tự nhiên từ Canada vào Mỹ, khiến giá cả tăng lên. Nhiệt độ cao kỷ lục và thảm thực vật khô dẫn đến cháy rừng dữ dội ở miền Tây Canada. Các nhà dự báo thời tiết không nhận thấy điều kiện sẽ cải thiện, ít nhất là cho đến tuần sau. Tỉnh Alberta bị ảnh hưởng nặng nề nhất với hàng chục ngàn người buộc phải sơ tán. Cháy rừng cũng lan rộng ở tỉnh British Columbia lân cận, cũng như các tỉnh Saskatchewan và Manitoba. Theo Refinitiv, lượng khí đốt từ Canada đến Hoa Kỳ đã giảm xuống mức thấp kỷ lục trong thời gian qua, là 6,5 tỷ feet khối mỗi ngày. Lý do là cháy rừng làm gián đoạn các nhà máy. Giá khí đốt tự nhiên của Hoa Kỳ đã tăng khoảng 2% vào ngày 18 tháng 5, lên mức cao nhất trong 2 tuần, do nhập khẩu từ Canada giảm, ngay cả khi nhu cầu về nhiên liệu ở mức thấp cho cả sưởi ấm và làm mát. Giá khí đốt của Mỹ đã tăng khoảng 13% trong 2 tuần qua, kể từ khi lượng xuất khẩu của Canada bắt đầu giảm. Theo các quan chức Alberta, khoảng 92 đám cháy rừng đang hoành hành. Một số đã được khống chế, nhưng một số khác vẫn lan rộng. Ước tính gần 2.700 lính cứu hỏa, bao gồm đối tác từ Mỹ và quân đội Canada, hiện đang chiến đấu với các vụ cháy rừng. Nhiều người khác từ những vùng khác đang hành quân tới để tiếp viện. Các vụ hỏa hoạn buộc nhiều công ty dầu khí Canada phải cắt giảm sản xuất khoảng 319.000 thùng mỗi ngày, tương đương với 3,7% tổng sản lượng của cả nước. Theo một nghiên cứu quốc tế công bố vào hôm 18 tháng 5, hơn một nửa số hồ tự nhiên và hồ chứa lớn trên thế giới đã bị thu hẹp diện tích kể từ đầu những năm 1990, chủ yếu là do biến đổi khí hậu.
gây ra tình trạng cạn nước, làm gia tăng mối lo ngại về nước phục vụ cho nông nghiệp, thủy điện và tiêu dùng của con người. Một nhóm các nhà nghiên cứu quốc tế báo cáo, nhiều nguồn nước ngọt quan trọng nhất trên thế giới, từ biển Caspi giữa châu Âu và châu Á đến hồ Titicaca của Nam Mỹ, đã bị mất nước với tốc độ khoảng 22 gigatấn mỗi năm trong gần 3 thập kỷ qua. Ông Phan Phan Giao, một nhà thủy văn tại Đại học Virginia, người đứng đầu nhóm nghiên cứu cho biết, 56% sự suy giảm nước của các hồ tự nhiên là do sự nóng lên của khí hậu và mức tiêu thụ của con người. Ông cảnh báo điều này không nên xem nhẹ. Các nhà khoa học đã đánh giá gần 2.000 hồ bằng cách sử dụng các phép đo vệ tinh kết hợp với mô hình khí hậu và thủy văn. Họ phát hiện ra rằng việc sử dụng nước không bền vững của con người, những thay đổi về lượng mưa và dòng chảy cùng với nhiệt độ tăng cao đã khiến mực nước của các hồ giảm trên toàn cầu. Gần 2 tỷ người sống trong lưu vực các hồ này bị ảnh hưởng trực tiếp và cư dân ở nhiều nơi khác phải đối mặt với tình trạng thiếu hụt nước trong những năm gần đây. Các nhà khoa học từ lâu nói rằng cần phải ngăn chặn sự nóng lên toàn cầu để tránh những hậu quả kinh khủng của biến đổi khí hậu. Nghiên cứu công bố vào hôm 18 tháng 5 cũng cho thấy việc sử dụng nước không bền vững của con người đã làm cạn kiệt các hồ, chẳng hạn như biển Aran ở Trung Á và biển Chết ở Trung Đông, trong khi các hồ ở Afghanistan, Ai Cập và Mông Cổ bị ảnh hưởng bởi nhiệt độ trái đất tăng cao, làm tăng lượng nước bốc hơi vào khí quyển. Ở chiều ngược lại, mực nước dâng cao trong 1/4 số hồ nghiên cứu. Đây là kết quả của việc xây dựng đập ở những vùng xa xôi như cao nguyên Tây Tạng. Tuy nhiên, nó lại gây ra các hậu quả tiêu cực cho những quốc gia ở hạ nguồn các dòng sông. Một nhóm cố vấn của Tổ chức Y tế Thế giới WHO hôm 18 tháng 5 đã khuyến nghị các loại vaccine phòng chống COVID-19 nên được cập nhật để đối phó tốt hơn với biến thể XBB đang ngày càng lan rộng. Những người có sức khỏe yếu là đối tượng nên đi tiêm đúng hạn. Nhóm cố vấn cho biết các công thức mới nên được bổ sung nhằm mục đích tạo ra kháng thể chống lại XBB 1.5 hoặc XBB 1.16. Các công thức hoặc nền tảng khác nếu đạt được phản ứng trung hòa chống lại các dòng XBB cũng có thể được xem xét. Nhóm chuyên gia cũng cho rằng loại COVID-19 ban đầu hiện gần như không còn xuất hiện. Do vậy, các loại vaccine phát triển ở giai đoạn đầu đã gần như không còn tác dụng. Các nhà sản xuất vaccine COVID-19 như Pfizer, BioNTech, Moderna và Novavax đã phát triển phiên bản vaccine tương ứng nhắm vào biến thể XBB 1.5 và các chủng đang lưu hành khác. Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ FDA sẽ tổ chức một cuộc họp với các chuyên gia vào tháng 6 tới để thảo luận về vấn đề này. Cảm ơn quý vị đã giữ tín hiệu cùng với chương trình Thời sự quốc tế. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.